Rồi, xin chào tất cả em nha. Thì hôm nay thầy sẽ tiến hành giảng dạy cho các em bài học mới của môn giáo dục công dân lớp 12. Thì chương trình giáo dục công dân lớp 12 á, nó chỉ có một phần thôi, đó là công dân với pháp luật. Mà một phần này thì nội dung rất là ngắn, nó chỉ có 9 bài thôi, nằm trọn vẹn 9 bài. Thì mà mình học nguyên một năm học thì nó rất là ngắn, cho nên là mình cố gắng nắm bắt những cái gì mà giáo viên truyền đạt thì chúng ta cố gắng nắm bắt cho nó tốt. Thì ở giáo dục công dân lớp 12 đối với bài 1 thì mình tìm hiểu về pháp luật và đời sống, bởi vì giáo dục công dân lớp 12 á, là mình chỉ học và tìm hiểu về pháp luật thôi, công dân với pháp luật. Rồi thì bài 1 này, pháp luật và đời sống, thì nó có 4 nội dung. Nội dung đầu tiên đó là khái niệm và đặc trưng của pháp luật. Nội dung thứ hai đó là bản chất của pháp luật. Nội dung thứ ba là mối quan hệ giữa pháp luật và đạo đức. Nội dung thứ tư là vai trò của pháp luật. Thì trong bài 1 này nó chia ra làm nhiều tiết. Thì tiết hôm nay thì chúng ta chỉ tìm hiểu về nội dung thứ nhất, đó là khái niệm và đặc trưng của pháp luật mà thôi. Rồi, để tìm hiểu được khái niệm và đặc trưng của pháp luật là gì, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu trong nội dung bài học hôm nay. Về khái niệm và đặc trưng của pháp luật A nhỏ, pháp luật là gì? Thì nói đến pháp luật, nói đến khái niệm pháp luật thì chúng ta cần phải nhớ cho thầy được 3 ý chính. Khái niệm pháp luật là nó sẽ có 3 ý chính. 3 ý là gì? Thầy sẽ lấy một cái ví dụ để cho em dễ hình dung. Rồi, đây là luật giao thông đường bộ nè, quy định nè. Các em thấy đây là gì? Ngã tư đúng không? Để làm này cho nó dễ thấy ha. Đây là ngã tư, có đèn xanh nè, đèn đỏ, đèn vàng nè, đúng không? Rồi bây giờ thử hỏi các em, khi đi đến ngã tư thấy đèn xanh, đèn đỏ, đèn vàng, thấy cây đèn xanh, đèn đỏ, đèn vàng này, và khi thấy đèn đỏ thì mình phải làm gì? Đèn đỏ thì chắc chắn là mình phải dừng lại, còn đèn xanh là mình được đi tiếp, còn đèn vàng là dành cho người đi bộ, được chưa? Vậy bây giờ đây, đèn xanh, đèn đỏ, đèn vàng có phải là quy định không? Quy định được quy định trong luật giao thông đường bộ nè, đó chính là quy định. Nhưng mà bất kỳ ai khi tham gia giao thông cũng phải thực hiện, đúng không? Thì đó là quy định chung hay là quy định riêng? Nó là quy định chung, ai tham gia giao thông cũng phải thực hiện. Cho nên pháp luật, khái niệm pháp luật ở đây mình cần phải nhớ là gì? Pháp luật là hệ thống các quy tắc xử sự chung, được chưa? Quy tắc xử sự chung, ai gặp đèn xanh đèn đỏ vàng cũng phải thực hiện theo, đó là quy tắc xử sự chung, được quy định chung rồi, được chưa? Nhưng mà cái quy định này, quy tắc xử sự chung này do ai ban hành ra đây? Do anh nông dân ban hành ra, do anh cảnh sát giao thông ban hành ra, hay là do người dân bình thường ban hành ra? Quy định chung, quy tắc xử sự chung do nhà nước ban hành. Giờ pháp luật nè là hệ thống các quy tắc xử sự chung. Đây, quy tắc xử sự chung do nhà nước ban hành, được chưa? Do nhà nước ban hành. Ví dụ như đèn xanh, đèn đỏ nè, đèn vàng nè, đây là quy tắc xử sự chung, ai tham gia giao thông cũng phải thực hiện. Và quy định này là do nhà nước ban hành, được chưa? Đó là khái niệm pháp luật. Rồi, nếu như quy định này, đèn xanh, đèn đỏ, đèn vàng này, quy định chung này mà mình không thực hiện, thử đi, khi đi đến ngã tư mình gặp đèn đỏ mà mình chạy luôn, mình vượt đèn đỏ luôn, vậy chuyện gì sẽ xảy ra? Chắc chắn mình phải bị xử phạt, xử lý, được chưa? Mà xử phạt, xử lý đó chính là quyền lực của nhà nước, được chưa? Cho nên là pháp luật ở đây là gì? Pháp luật là hệ thống các quy tắc xử sự chung. Đây, thứ hai là do nhà nước ban hành, và thứ ba là được đảm bảo thực hiện bằng quyền lực của nhà nước. Nếu như mình không thực hiện, mình sẽ bị cưỡng chế bằng cái gì? Bằng hình thức là xử phạt, xử lý của lực lượng công an hoặc là quân đội, thể hiện quyền lực của nhà nước, được chưa? Đó là khái niệm pháp luật chúng ta cần phải nắm. Thứ nhất là quy tắc xử sự chung, những cái từ này quan trọng các em phải nhớ nha. Thứ hai là do nhà nước ban hành, và thứ ba là đảm bảo thực hiện bằng quyền lực của nhà nước, được chưa? Ở đây chỉ mô phỏng lấy ví dụ là luật giao thông đường bộ thôi, và nhiều luật khác, những ví dụ khác nó cũng tương tự như vậy. Mình chỉ cần nhớ quy tắc xử sự chung, nhà nước ban hành, quyền lực nhà nước, đó chính là khái niệm pháp luật, được chưa? Rồi bây giờ thầy đặt ra một vấn đề: nội quy nhà trường có phải là pháp luật hay là không? Nội quy của nhà trường có phải pháp luật hay là không?
Đây nội quy nhà trường nè, phải pháp luật hay không? Rồi bây giờ muốn biết nó có phải là pháp luật hay không, mình cần phải căn cứ vào cái khái niệm pháp luật. Bây giờ nội quy nhà trường là quy tắc xử sự chung hay là riêng? Đó là quy tắc xử sự riêng. Bởi vì sao? Nó chỉ xử sự trong phạm vi nhà trường thôi, chứ đâu phải trong phạm vi cả nước giống như luật giao thông đường bộ hồi nãy quy định. Được chưa? Quy tắc đó là nó chỉ áp dụng trong phạm vi khuôn khổ nhà trường, còn ra khỏi nhà trường mình đâu có làm theo cái nội quy đó. Được chưa? Cho nên nội quy nhà trường không phải là pháp luật. Cái thứ hai, nội quy nhà trường có phải do nhà nước ban hành không? Không. Nội quy nhà trường do hiệu trưởng ban hành, cho nên cái này nó không phải là pháp luật. Cái thứ ba, nếu như mình làm sai nội quy nhà trường, mình có bị công an hay là quân đội gì bắt không? Mình có bị phạt tiền, phạt tù không? Không, cho nên nó không phải đảm bảo thực hiện bằng quyền lực nhà nước, cho nên nó không phải là pháp luật. Chỉ khi nào quy tắc xử sự chung do nhà nước ban hành và được đảm bảo thực hiện bằng quyền lực nhà nước thì đó mới là pháp luật. Các phải nhớ rõ điều đó anh thầy ha. Cho nên nội quy nhà trường không phải là pháp luật. Vậy ở đây pháp luật ở đây nó quy định những cái việc nào? Quy định những cái việc nào? Thì bất kỳ một văn bản pháp luật nào nó cũng quy định về những cái việc sau đây. Để biết đó là việc gì thì hãy lấy một ví dụ. Ví dụ nha, các em biết là cái câu chuyện là Chí Phèo dạy nở đúng không? Tác phẩm nhà văn Nam Cao Chí Phèo. Rồi bây giờ thì bây giờ hãy lấy ví dụ cho mình dễ hình dung, dễ buồn ngủ, đừng có đỡ buồn ngủ ha. Rồi ví dụ, sau khi chia tay với Chí, Nở về mở quán cháo hành theo quy định của pháp luật, đồng thời nộp thuế đúng thời hạn và không làm những gì mà pháp luật cấm. Trong ví dụ này các em chỉ cho thầy đây, pháp luật quy định những cái việc nào? Đây chúng ta có thể thấy là những từ hài tô đen nè, những cái từ mà hài tô đen là những cái từ quan trọng nè. Các em thấy đầu tiên, pháp luật quy định cái việc đầu tiên là gì? Nở mở quán cháo hành theo quy định của pháp luật. Cái này mà Nở có được quyền không? Được quyền làm vẫn hơn. Bởi vì sao? Pháp luật quy định điều đó là gì? Được làm. Đó là quyền của mình được làm. Chưa? Pháp luật quy định việc đầu tiên đó là được làm. Thứ hai, hai từ nộp thuế nè. Nộp thuế là quyền, nghĩa vụ. Nộp thuế là nghĩa vụ. Mà nghĩa vụ là mình phải làm. Chưa? Nghĩa vụ là mình phải làm. Phải làm là nghĩa vụ. Nghĩa vụ là phải làm, nếu như không làm sẽ bị phạt. Được chưa? Điều thứ hai đó là phải làm. Điều thứ ba, em thấy từ tô đen nè, không làm những điều pháp luật cấm. Có nghĩa là gì? Không được làm. Người ta cấm mà mình được làm không? Không. Bởi vì nếu như mình làm điều cấm mình vi phạm pháp luật. Cho nên là điều thứ ba là không được làm. Rồi, mà không được làm đó chính là điều cấm. Bất kỳ văn bản vi phạm pháp luật nào cũng có ba cái điều này: được làm, phải làm, không được làm, tương đương như quyền, nghĩa vụ và điều cấm. Chưa? Trong luật hình sự cũng vậy, luật dân sự, luật hành chính, luật giáo dục cũng vậy. Ví dụ như luật giáo dục, được làm đó là gì? Thì công dân được quyền đi học. Phải làm có nghĩa vụ đó là gì? Nghĩa vụ thương yêu, tôn trọng, kính trọng giáo viên, vậy đó là nghĩa vụ của học sinh. Rồi không được làm nghĩa là gì? Không được làm là không được làm những điều cấm mà pháp luật về giáo dục quy định. Được chưa? Thì bất kỳ văn bản pháp luật nào cũng phải có ba điều này. Nếu như mình không nhớ rõ, mình khả năng học bài hoặc thuộc bài của mình kém á, mình chỉ cần nhớ là gì? Được phải không? Được phải không? Đặt ra câu hỏi được phải không? Được là được làm, phải là phải làm, không là không được làm. Được chưa? Tương đương với quyền, nghĩa vụ và điều cấm. Đó chính là nội dung của khái niệm về pháp luật chúng ta cần phải nắm. Còn nhiều đó như này ha. Rồi thứ hai là các đặc trưng của pháp luật. Thì đặc trưng ở đây chúng ta phải nhớ có ba đặc trưng. Đặc trưng đầu tiên là tính quy phạm phổ biến. Tính quy phạm phổ biến thì nó cũng có ba nội dung chủ yếu chúng ta cần phải nhớ. Ba đặc trưng, ba nội dung chủ yếu là gì? Chúng ta cần phải lấy ví dụ nè. Và lấy ví dụ như vậy. Luật hình sự năm 2015 quy định điều 123 về tội giết người. Ai giết người sẽ bị phạt tù có thời hạn tù chung thân hoặc là tử hình. Về tội giết người á, nếu như ai giết người sẽ bị phạt tù có thời hạn chung thân hoặc là tử hình. Được chưa? Rồi, tính quy phạm phổ biến là gì? Các em khi làm trắc nghiệm các em thấy trên cái đề mà người ta hỏi có cái từ nè, quy định.
nó mới chỉ là cái điều lực để mà quy định thôi, thì đó là tính quy phạm phổ biến. Cho nên tính quy phạm phổ biến, từ đầu tiên chúng ta cần phải nhớ là những cái quy định của pháp luật nó chỉ mới là quy định thôi, chứ nó chưa có từ xử phạt xử lý nha. Xử phạt xử lý là tính quyền lực bắt buộc chung, còn mới có quy định thôi thì đó chính là tính quy phạm phổ biến. Rồi, thứ hai, cái điều 123 của luật hình sự này có phải là những cái khuôn mẫu chung không? Điều 123 là khuôn mẫu chung, ai vi phạm cái này sẽ bị xử phạt liền. Cho nên bất kỳ ai, công dân Việt Nam phải tuân thủ theo cái điều 123 này. Cho nên đây là khuôn mẫu chung, cho nên đó là tính phổ biến. Tính vi phạm phổ biến là khuôn mẫu chung, được chưa? Rồi, điều 123 trong luật hình sự này quy định về tội giết người, có phải là nó chỉ áp dụng một lần hay là rồi nó bỏ, hay là nó áp dụng nhiều lần? Nó áp dụng nhiều lần. Ví dụ như anh A giết người, áp dụng điều 123 xử phạt về tội giết người, bị phạt tù. Rồi bây giờ anh B sau khi xử phạt anh A xong, tới anh B cũng vi phạm về tội giết người, bây giờ bỏ điều 123 không? Không, vẫn phải áp dụng lần nữa, áp dụng nhiều lần, thậm chí là áp dụng nhiều nơi. Ở miền Nam, miền Bắc hay miền Trung gì, bất kỳ ai trên lãnh thổ Việt Nam cũng phải áp dụng theo cái điều 123 này. Cho nên đó là tính quy phạm phổ biến. Ý thứ ba là áp dụng nhiều lần, nhiều nơi đối với tất cả mọi người, được chưa? Ai cũng phải tuân thủ theo cái khuôn mẫu chung, những cái quy định chung của pháp luật quy định, thì đó chính là tính quy phạm phổ biến. Và nó được áp dụng nhiều lần, nhiều nơi đối với tất cả mọi người, nó không phân biệt ai hết, dù là nam hay nữ, dù là già trẻ lớn bé, dù là người giàu hay là kẻ nghèo, dù là người có địa vị chức tước hay là người dân bình thường, cũng phải tuân thủ hai quy định pháp luật. Đó chính là tính quy phạm phổ biến. Từ cái tính này áp dụng nhiều lần, nhiều nơi đối với tất cả mọi người, cho nên tính quy phạm phổ biến nó tạo nên giá trị công bằng và bình đẳng trong pháp luật, được chưa? Tạo nên giá trị công bằng và bình đẳng trong pháp luật, đó chính là tính quy phạm phổ biến. Cái này chúng ta cần phải nhớ nè. Khi thi người ta thường cho này, người ta hỏi là giá trị công bằng và bình đẳng là thể hiện đặc trưng nào của pháp luật, nhớ là tính quy phạm phổ biến. Bởi vì sao? Vì nó áp dụng đối với tất cả mọi người, nó không phân biệt ai hết, cho nên thể hiện tính công bằng và bình đẳng. Rồi, tiếp theo các em thấy mỗi quy tắc xử sự nó sẽ được thể hiện thành một quy phạm pháp luật, đó chính là tính quy phạm phổ biến. Mỗi quy tắc xử sự được thể hiện thành một quy phạm pháp luật nghĩa là gì? Các em thấy là quy tắc xử sự có nghĩa là gì? Quy tắc xử sự có nghĩa là cách để mà con người đối xử với nhau trong cuộc sống. Ví dụ như trong cuộc sống bây giờ muốn là con người yêu thương nhau, phải tôn trọng về tính mạng của nhau, thì ở đây nó pháp luật, cái đó là quy tắc xử sự, thì nó sẽ thể hiện thành một quy phạm pháp luật. Quy phạm pháp luật có nghĩa là cái điều luật, thì ở đây nó sẽ thể hiện thành một quy phạm pháp luật, đó là điều 123 luật hình sự quy định về tội giết người, ai vi phạm thì sẽ bị phạt tù, được chưa? Cho nên mỗi quy tắc xử sự sẽ được thể hiện thành một quy phạm pháp luật. Rồi, các em thấy đây là gì? Giáo lý Phật giáo. Rồi bây giờ cũng giống như là nội quy nhà trường, thì giáo lý Phật giáo nó không phải là pháp luật, nó chỉ là những gì? Quy phạm xã hội. Có nghĩa là gì? Nó cũng điều chỉnh hành vi con người, nhưng mà cái phạm vi điều chỉnh nó là nhỏ hơn, nó không phải là phạm vi điều chỉnh trong phạm vi cả nước. Ví dụ nè, giáo lý của đạo Phật quy định người xuất gia không được sát sanh, nói dối, ăn mặn, đam mê tủ sắc, được chưa? Đó là giáo lý của Phật giáo quy định là như vậy. Nhưng mà quy định này chỉ áp dụng đối với ai? Áp dụng đối với người tu hành, áp dụng đối với người theo đạo Phật. Còn người không theo tôn giáo hoặc là theo đạo Thiên Chúa áp dụng nào? Không. Cho nên là phạm vi điều chỉnh của cái này nó chỉ nằm trong những người xuất gia mà thôi. Còn những người không theo đạo Phật thì đâu áp dụng được, và nó cũng không áp dụng cho phạm vi cả nước, cho nên nó không phải pháp luật, và nó dùng để phân biệt với tính quy phạm phổ biến, phân biệt với xã hội khác, phân biệt với quy phạm xã hội khác, được chưa? Này nó cũng tương tự giống như là khái niệm pháp luật hồi nãy vậy đó nha. Rồi đó là cái đặc trưng của pháp luật tính quy phạm phổ biến. Đặc trưng thứ hai đó là tính quyền lực bắt buộc chung. Đối với tính quyền lực bắt buộc chung thì mình chỉ cần nhớ cho thầy hai ý. Hai ý là gì? Để ví dụ ha. Rồi đối với quyền lực, tính quyền lực bắt buộc chung mình chỉ cần nhớ quyền lực đó là quyền lực nhà nước. Còn bắt buộc á
là ai vi phạm cũng phải bị xử phạt xử lý, hiểu chưa? Quyền lực là quyền lực nhà nước, còn bắt buộc là ai vi phạm thì sẽ bị xử phạt xử lý. Mình chỉ cần nhớ là cái từ thầy tô đen nè, gạch chân nè, nhớ quyền lực, tính quyền lực buộc chung thì chia ra làm hai cái. Quyền lực là quyền lực nhà nước, bắt buộc là ai vi phạm sẽ bị xử phạt xử lý. Hoặc là vô hy, mình thấy cái đề nó ghi là có cái từ xử phạt xử lý là mình chọn ngay nên là tính quyền lực buộc chung, không sai, chắc chắn đúng, không sai ha. Mình nhớ những từ quan trọng, thấy từ xử phạt xử lý là mình chọn tính quyền lực bắt buộc chung. Còn thấy từ quy định, khuôn mẫu chung áp dụng nhiều lần nhiều nơi, đó là tính quy phạm phổ biến. Mình nói gì học chưa? Lấy ví dụ về cái tình huống giả định nha, nhớ tình huống này là giả định không có thật. Rồi tình huống là gì? Tý và Mén vừa mới kết hôn được 1 tháng. Vừa ha, một hôm nọ Tý dùng xe SH chở Mén đi kỷ niệm 1 tháng ngày cưới. Rảnh ha. Trên đường đi, do đam mê nói chuyện tình yêu với Mén, Tý đã va chạm với anh ta đi cùng chiều, làm xe SH của mình bị chày xước. Thấy anh ta không xin lỗi mà còn nhìn Mén rất đắm đuối, Tý đã nhanh chóng lấy con dao trong cốp xe ra và từ từ đâm chết anh ta. Không lâu sau đó, Tý bị công an bắt và phải ngồi tù chung thân, bỏ Mén lại bơ vơ ngoài xã hội một mình. Rồi trong cái tình huống giả định này, các em cho thầy biết thể hiện tính quyền lực bắt buộc chung chỗ nào? Có phải là ngay chỗ là gì? Mình thấy là tính quyền lực bắt buộc chung là ai vi phạm sẽ bị xử lý. Quyền lực đó là quyền lực nhà nước. Rồi cái khúc cuối là gì? Tý bị công an bắt. Có phải là quyền lực nhà nước không? Quyền lực nhà nước bị công an bắt, bị xử phạt gì? Phạt tù, xử phạt xử lý, phạt tù. Đó là tính quyền lực bắt buộc chung. Được chưa? Mình thấy từ xử phạt xử lý, mình thấy quyền lực nhà nước là mình chọn tính quyền lực bắt buộc chung. Được chưa? Ở đây là ví dụ minh họa ha. Mình khi ra đường mình cọ vẹt qua chạm với ai, mình phải xin lỗi đàng hoàng ha, mình phải bình tĩnh ha, chứ không phải như Tý lấy dao mà từ từ đâm chết người ta ha. Đó là bị ở tù ha, là vi phạm pháp luật, chắc chắn sẽ bị tù chung thân. Điều chỉnh hành vi của mình, không nên vi phạm pháp luật nha, gây ra hậu quả nghiêm trọng, sẽ bị trả giá, bỏ lại vợ bơ vơ ngoài xã hội, buồn ha. Đó là tình huống giả định của thầy, đó là tính quyền lực bắt buộc chung. Ở tính quyền lực bắt buộc chung chúng ta cần phải nhớ nữa là gì? Nó dùng để phân biệt với đạo đức. Tính quyền lực bắt buộc chung dùng để phân biệt với đạo đức. Có nghĩa là gì? Tính quyền lực bắt buộc chung có nghĩa là nó bắt buộc. Còn theo em, đạo đức là nó điều chỉnh hành vi con người một cách là tự nguyện, tự giác. Đạo đức là tự nguyện, còn pháp luật là bắt buộc. Ví dụ bây giờ đang đi trên đường thấy cụ già đi qua đường khó khăn, bây giờ mình có thể giúp hoặc là không, đâu có ép buộc mình, đó là tự nguyện. Nhưng mà mình không giúp thì mình là không có đạo đức, bởi vì cái hành vi đó là được dư luận xã hội lên án. Được chưa? Đó là tự nguyện, tự giác thực hiện, đó là đạo đức. Còn đối với pháp luật là bắt buộc, gặp đèn đỏ là mình phải dừng lại, bắt buộc là phải dừng lại, chứ không có nói như nào khác nữa. Cho nên là pháp luật là bắt buộc, đạo đức là tự nguyện. Cho nên tính quyền lực buộc chung nó dùng để phân biệt với đạo đức. Được chưa? Nhắc lại cái nãy nữa nè, còn tính quy phạm phổ biến dùng để phân biệt cái gì? Quy phạm sao khác? Hai chỗ này cần phải nhớ nha, người ta thi người ta thường hỏi cho đó. Rồi đặc trưng thứ 3, tính xác định chặt chẽ về mặt hình thức. Rồi đối với tính xác định chặt chẽ về mặt hình thức, mình cũng chỉ cần nhớ hay là hai nội dung cơ bản của nó. Hai nội dung đó là gì? Thứ nhất, văn bản cấp dưới không được trái với văn bản cấp trên và hiến pháp. Và hiến pháp là văn bản có tính chất pháp lý cao nhất. Này ghi ngắn tắt nha, ngắn gọn cho các em dễ nhớ đó. Văn bản cấp dưới nè, thầy tô đen nè, không được trái với văn bản cấp trên. Nguyên tắc là ở dưới không trái ở trên. Và hiến pháp. Và hiến pháp là văn bản có tính chất pháp lý cao nhất. Rồi lấy ví dụ minh bạch. Hiến pháp hiện hành của chúng ta hiện nay là hiến pháp năm 2013. Trong hiến pháp quy định về những cái quyền và nghĩa vụ của công dân, quyền và nghĩa vụ cơ bản của công dân. Từ hiến pháp này người ta mới ban hành ra luật. Được chưa? Từ hiến pháp ban hành ra luật, và luật này phải dựa trên hiến pháp và không được trái với hiến pháp. Được chưa? Cho hai nguyên tắc là ở dưới không trái ở trên, không trái hiến pháp nè. Luật không được trái hiến pháp, là ở dưới không được trái ở trên. Được chưa? Luật
Từ khi có luật thì người ta sẽ ban hành ra những cái nghị định hướng dẫn thực hiện cái pháp luật này, thì đó là nghị định. Dưới nghị định là thông tư vậy, vân vân. Rồi hiến pháp, luật, nghị định theo thứ tự từ trên xuống dưới. Hiến pháp là cao nhất, có giá trị pháp lý cao nhất, phải hiện cho cái ý này ha. Ở dưới không trái ở trên và hiến pháp. Về hiến pháp là văn bản có tính chất pháp lý cao nhất. Rồi đối với ý hai, cái tính xác định chặt chẽ mà thức. Thì ở ý thứ hai này, để hiểu thì thầy sẽ kể cho em nghe một câu chuyện. Câu chuyện là gì? Thì liên quan đến vấn đề là tình yêu nam và nữ thôi. Lấy ví dụ, có hai bạn, anh Tý và chị Mán này, thầy luôn luôn là hai ví dụ này ha. Anh Tý và chị Mán yêu nhau một hôm, hai người dẫn nhau đi dạo ở công viên ở bờ hồ. Thì vô tình chị Mán hỏi anh Tý là gì? Anh, bây giờ lỡ như mà em nhảy xuống hồ này, anh có nhảy xuống cứu em không? Xong anh Tý rất là yêu chị Mán hả, cho nên là trả lời liền. Anh Tý trả lời anh có. Mới vừa trả lời xong anh có là chị Mán nhảy xuống hồ và chết đuối. Nhưng thật chất ra là anh Tý nói thì anh có biết bơi đâu. Cái câu mà rõ ràng của anh Tý nói là anh có biết bơi đâu, mà sao không nói rõ ràng gì nhé, anh có không mà chị Mán tưởng là anh có là anh sẽ nhảy xuống cứu, làm cho chị Mán nhảy xuống. Nhưng mà sau khi nhảy xuống xong rồi anh nói anh có biết bơi đâu, rồi bây giờ sao không cứu, làm chết người yêu. Thấy chưa? Nói rõ ràng, anh phải nói rõ ràng ra người ta mới hiểu. Rồi bây giờ nói tự nhiên nói ba mớ, nói phân nửa vậy là sao hiểu? Anh có biết bơi đâu thì nói là anh có biết bơi đâu. Tự nhiên nói anh có, làm cho người yêu nhảy xuống chết luôn. Không biết có mưu đồ gì không ở đây, đúng không? Vậy pháp luật cũng như vậy. Pháp luật cũng giống như là trong tình huống thực tế. Ý thứ hai là gì? Văn bản phải chính xác, rõ ràng, cùng một nghĩa. Thấy chưa? Không được nói là nói ít và cũng không được nói nhiều quá, phải rõ ràng, chính xác và cùng một nghĩa, làm sao cho bất kỳ người dân bình thường nào đọc vô cũng hiểu. Thì đó mới là pháp luật, đó là tính xác định chặt chẽ như mình thức. Văn bản phải chính xác, rõ ràng, cùng một nghĩa, phải dễ hiểu, người dân bình thường đọc vô là hiểu liền. Thì đó mới chính là tính xác định chặt chẽ của hình thức, chứ không được là ghi dài dòng khó hiểu. Bởi vì sao? Người dân, công dân của mình trên phạm vi cả nước rất là nhiều, có nhiều tầng lớp khác nhau. Có nhiều người thì có trình độ cao, có nhiều người thì trình độ thấp. Người ta đọc vô người ta không hiểu, giống như là tình huống thầy gia đình hồi nãy là gì? Bây giờ mới đọc vô thấy là anh có, đừng rồi anh sẽ cứu mình, làm cho mình nhảy xuống mình chết. Nhưng mà thật chất là anh có biết bơi đâu, nó làm cho mình chết luôn. Cho nên là văn bản pháp luật phải rõ ràng, chính xác, cùng một nghĩa, làm sao người dân bình thường đọc vô là hiểu liền, chứ không được thắc mắc hoặc là không được hiểu sai ý, thì đó là sai. Được chưa? Cho nên là gì? Tính xác định chặt chẽ về hình thức. Mình nhớ là mình chỉ học tính xác định chặt chẽ về mặt hình thức thôi, chứ không có tính xác định chặt chẽ về mặt nội dung. Ở đây người ta gài mình hoài ngay cái chỗ này nè, mình đi thi á, người ta hỏi là tính xác định chặt chẽ về mặt nội dung, thấy là mình thuộc bài chưa kỹ á. Đối với những bạn mà thuộc bài chưa kỹ, tính xác định chặt chẽ mình thấy tưởng đâu là tính xác định chặt chẽ về hình thức, mà cái hình thức này mình lại không nhớ, mình nhớ cái nội dung, mình chọn là sai. Mình chỉ học tính xác định chặt chẽ về hình thức thôi, nhớ cho thầy điều đó. Và tính xác định chặt chẽ về hình thức nó có hai ý. Ý thứ nhất, theo nguyên tắc ở dưới không trái ở trên, không trái hiến pháp, và hiến pháp là văn bản có tính chất pháp lý cao nhất. Đây, hiến pháp rồi tới luật, rồi tới nghị định, ở dưới không được trái ở trên, và luật này cũng không được trái hiến pháp. Được chưa? Ý thứ hai là văn bản pháp luật nè, ban hành phải rõ ràng, chính xác, cùng một nghĩa, không được làm cho người dân khó hiểu. Người dân bình thường đọc vô phải hiểu liền, không được để cho người dân hiểu sai về luật, rất là nguy hiểm. Được chưa? Đó là nội dung của tính xác định chặt chẽ hình thức. Thì đó là ba cái đặc trưng của pháp luật. Thầy mới vừa giảng dạy và hướng dẫn cho các em và lấy ví dụ minh họa. Sau đây sẽ tổng kết lại. Đối với nội dung của tiết 1 ngày hôm nay thì nó chỉ có hai nội dung thôi, đó là khái niệm pháp luật và đặc trưng của pháp luật. Đối với khái niệm của pháp luật mình phải nhớ là có 3 ý. Ý thứ nhất là quy tắc xử sự chung, thứ hai do nhà nước ban hành, thứ ba là đảm bảo thực hiện bằng quyền lực nhà nước.
được chưa? Chỉ có những quy tắc xử sự do nhà nước ban hành mà được đảm bảo thực hiện bằng quyền lực nhà nước thì mới được gọi là pháp luật. Ví dụ luật hình sự, luật dân sự, luật hôn nhân gia đình, luật giáo dục, luật kinh tế gì đó, vân vân, thì đó là pháp luật. Rồi ý thứ hai mình cần phải nhớ trong khái niệm pháp luật là gì? Pháp luật quy định những việc, thì nhớ thầy đó là có 3 việc. 3 việc đó là gì? Được làm, phải làm, không được làm. Nên em mà không nhớ rõ mình chỉ cần nhớ là gì? Được, phải, không. Được là được làm, phải là phải làm, không là không được làm. Được làm là tương đương với quyền, phải làm là tương đương với nghĩa vụ, không được làm là tương đương với những điều cấm của pháp luật. Được chưa? Đó là khái niệm pháp luật, mình phải nhớ nhiều đó cho thầy. Rồi sang đặc trưng. Đặc trưng thì có 3 đặc trưng. Tính quy phạm phổ biến, tính quyền lực bắt buộc chung và tính xác định chặt chẽ về mặt hình thức. Rồi tính quy phạm phổ biến mình cần nhớ những nội dung sau đây. Thứ nhất là hãy từ quy định. Trong đề thi có từ quy định, hay nói cách khác là những cái điều luật, những cái quy định của pháp luật mà chưa có từ xử phạt xử lý thì mình chọn đó là tính quy phạm phổ biến. Thứ hai đó là khuôn mẫu chung, đó là những cái quy định chung, những cái khuôn mẫu chung, thì đó là tính quy phạm phổ biến. Thứ ba nó được áp dụng nhiều lần, nhiều nơi đối với tất cả mọi người. Nhớ là nó áp dụng nhiều lần, nhiều nơi đối với tất cả mọi người, trên phạm vi ở đâu? Cả nước. Bất kỳ ai là công dân Việt Nam đều phải tuân theo những cái quy định chung, những khuôn mẫu chung này, và nó được áp dụng nhiều lần, nhiều nơi đối với tất cả mọi người. Rồi, và tính quy phạm phổ biến này dùng để phân biệt với xã hội khác. Và còn một ý nữa là gì? Nó tạo nên giá trị công bằng và bình đẳng. Được chưa? Nhớ nè, tính quy phạm phổ biến dùng để phân biệt với xã hội khác. Rồi thứ hai, đặc trưng thứ hai là tính quyền lực buộc chung. Quyền lực bắt buộc chung chỉ cần nhớ cho thầy 2 nội dung. Thứ nhất là các em cần phải nhớ đó là quyền lực, đó là quyền lực của nhà nước. Được chưa? Còn bắt buộc đó là gì? Ai vi phạm phải bị xử phạt xử lý. Được chưa? Thấy xử phạt xử lý là mình chọn ngay đó là tính quyền lực buộc chung liền. Được chưa? Còn hãy từ quy định, khuôn mẫu chung nhiều lần nhiều nơi là tính quy phạm phổ biến. Mình dễ lẫn lộn với hai ngày này nha. Chú ý nha. Hãy xử phạt xử lý đó là tính quyền lực buộc chung. Hãy quy định, khuôn mẫu chung nhiều lần nhiều nơi, đó là tính quy phạm phổ biến. Rồi cái phân biệt nữa nè, tính quy phạm phổ biến dùng để phân biệt với xã hội khác, thì tính quyền lực bắt buộc chung dùng để phân biệt với đạo đức. Được chưa? Quyền lực buộc chung là phân biệt với đạo đức. Rồi tính xác định chặt chẽ cho mình thức. Tính xác định chặt chẽ cho mình thức cũng có 2 nội dung. Nhớ 2 nguyên tắc là gì? Ở dưới không trái ở trên, và hiến pháp. Và hiến pháp là văn bản có tính chất pháp lý cao nhất. Rồi thứ hai, nội dung văn bản phải rõ ràng chính xác cùng một nghĩa. Không được là văn bản phải không được là khó hiểu. Văn bản làm sao bất kỳ người dân bình thường nào đọc vô là phải hiểu liền, chứ không được làm cho người dân hiểu sai về luật. Thì đó là toàn bộ những nội dung cơ bản của tiết 1 mình cần phải nhớ. Hãy tóm tắt trong một cái trang, một cái like nè, thì mình sẽ ghi nhận lại những cái nội dung này và kèm theo những cái ví dụ mà đã giảng để chúng ta nhớ bài lâu hơn và nhớ bài nó chắc hơn nha. Rồi sau đây thì mình sẽ làm những câu hỏi trắc nghiệm để củng cố lại nha. Rồi câu 1, bất kỳ ai trong điều kiện hoàn cảnh nhất định cũng phải xử sự theo khuôn mẫu được pháp luật quy định và phản ánh đặc trưng cơ bản nào của pháp luật. Thì đặc trưng thì mình chỉ nhớ là nó có 3 đặc trưng. Bây giờ nhìn vô 4 đáp án mình có thể lội được đáp án nào trước. Câu A, tính cưỡng chế mình không học, mình chỉ học tính quyền lực bắt buộc chung, tính xác định chặt chẽ về mặt hình thức và tính quy phạm phổ biến mà thôi. Tính cưỡng chế không học, lội câu A ra liền. Rồi bây giờ nhìn lên đề. Bất kỳ ai trong điều kiện hoàn cảnh cũng phải xử sự theo khuôn mẫu được pháp luật quy định. Thấy từ gì vậy? Khuôn mẫu chung được pháp luật quy định, đó chính là tính quy phạm phổ biến. Đáp án là câu D. Giờ câu thứ hai, những quy tắc xử sự chung được áp dụng nhiều lần nhiều nơi. Bây giờ đọc tới nhiều lần nhiều nơi là biết chọn gì rồi đó. Tính gì? Tính quy phạm phổ biến, câu C. Được chưa? Bây giờ nhìn vô 4 bản lội được không nào? Câu B, tính kỷ luật nghiêm minh, không có học, lội câu B liền. Mà nhìn lên đề thấy là áp dụng nhiều lần nhiều nơi đối với tất cả mọi người, đó là tính gì? Quy phạm phổ biến, câu C. Được chưa? Mỗi câu hỏi đều có những cái từ khóa, đều có những cái từ mà thầy đã nhấn mạnh trong nội dung bài học. Đó là những cái từ khóa để mình làm bài, các em cần phải nhớ. Câu thứ 3, tất cả mọi công nhân
tất cả mọi cá nhân, xin lỗi, tất cả mọi cá nhân tổ chức nếu vi phạm pháp luật đều phải bị xử lý như nhau. Điều đó hay đặc trưng nào với pháp luật? Bây giờ nhìn vào 4 đáp án, mình loại đáp án trước cái đã. Câu A tính quyền lực buộc chung có học giữ lại. Câu B tính công khai không học bỏ. Câu C tính dân chủ không học bỏ. Câu D tính vi phạm phổ biến có học để giữ lại. Vậy chỉ còn lại câu A và câu D. Được chưa? Vậy chỉ có 2 câu thôi, câu A và câu D. Vậy xem nè, nhìn lên đề. Tất cả mọi cá nhân tổ chức nếu vi phạm pháp luật đều phải bị xử lý như nhau. Mình thấy từ gì rồi? Xử phạt xử lý. Xử phạt xử lý là tính gì? Tính quyền lực bắt buộc chung. Đáp án là câu A. Cái này mình dễ lẫn lộn với tính vi phạm phổ biến nè. Mình thấy từ xử phạt xử lý là mình chọn câu A liền, còn mình thấy từ quy định là mình mới chọn là tính vi phạm phổ biến. Được chưa? Câu 4. Đặc trưng nào của pháp luật là ranh giới để phân biệt giữa pháp luật với các loại vi phạm xã hội khác? Chú ý này nha, dùng để phân biệt với loại vi phạm xã hội khác và đặc trưng nào. Rồi nhìn vô 4 đáp án, loại đáp án này trước. Câu D tính xác định chặt chẽ về nội dung nè, chúng ta gài mình thấy không? Mình không có học tính xác định chặt chẽ về mặt nội dung mà chỉ học tính xác định chặt chẽ về mặt hình thức thôi. Giữ lại câu C, loại câu D. Rồi còn câu A, câu B, câu C, vậy là coi cái nào là phân biệt với vi phạm xã hội khác. Đáp án là câu B tính vi phạm phổ biến. Còn tính quyền lực buộc chung là phân biệt với gì? Đạo đức. Rồi câu 5. Rồi nội dung văn bản diễn đạt phải chính xác, một nghĩa để người dân bình thường đọc cũng có thể hiểu được là đặc trưng nào của pháp luật. Quá dễ đúng không? Đó mình mới vừa học luôn, đó là tính xác định chặt chẽ về mặt hình thức. Câu C, loại bỏ câu D mình không học, xác định nội dung không học. Được chưa? Văn bản diễn đạt phải chính xác cùng một nghĩa, đó chính là tính xác định chặt chẽ về mặt hình thức. Câu 6. Những quy tắc xử sự chung về những việc được làm, những việc phải làm và những việc không được làm, những việc cấm đoán là phản ánh những nội dung nào dưới đây? A. Kinh tế, B. đạo đức, C. pháp luật và D. chính trị. Thấy 3 việc pháp luật quy định là gì? Được làm, phải làm và không được làm, đó chính là pháp luật. Đáp án là câu C. Được chưa? Những cái câu hỏi trắc nghiệm đó dùng để củng cố lại nội dung bài học cho chúng ta trong tiết 1 ngày hôm nay. Các em cần phải xem đi xem lại và học lại nội dung của bài xây dựng ha. Sau đây là những cái tình huống mà thầy đặt ra để lấy ví dụ và tóm tắt lại nội dung của bài. Giờ các em nhìn vào tình huống và cho biết đây là những cái đặc trưng nào của pháp luật ha. Tình huống 1, luật giao thông đường bộ quy định người đi xe mô tô, xe gắn máy phải đội mũ bảo hiểm. Tuy nhiên do vội đi mua quà sinh nhật cho bạn gái nên Tý đã không đội mũ bảo hiểm và bị cảnh sát giao thông xử phạt. Rồi trong cái tình huống 1 này có những đặc trưng cơ bản nào của pháp luật? Ở đây liệt kê ra luôn, có 2 đặc trưng, đó là tính vi phạm phổ biến và tính quyền lực bắt buộc chung. Vậy em tính vi phạm phổ biến là chỗ nào? Tính vi phạm phổ biến là thấy từ gì? Nãy nói rồi, thấy từ quy định nó trích dẫn cái điều luật, thấy không? Quy định nè, rồi nó mở ngoặc kép đây nè, đó là trích dẫn cái điều luật, thì đó chính là quy định. Mà quy định là tính vi phạm phổ biến, vậy mình chọn tính vi phạm phổ biến chỗ nào? Luật giao thông đường bộ quy định, được chưa? Đó là tính vi phạm phổ biến. Còn tính quyền lực của chung là mình thấy từ gì? Xử phạt xử lý. Vậy trong cái tình huống chỗ nào xử phạt xử lý? Nè. Tuy nhiên vội đi mua quà bạn gái cho nên là Tý không đội mũ bảo hiểm dẫn đến là cảnh sát giao thông xử phạt, cho nên tính quyền lực buộc chung có nghĩa là cảnh sát giao thông xử phạt, đó là tính quyền lực của buộc chung. Rồi tình huống 2, hiến pháp quy định mọi công dân đều có quyền học tập. Luật giáo dục cũng quy định về việc là quyền học tập của công dân. Điều đó hay đặc trưng nào của pháp luật? Đó chính là đặc trưng gì? Tính xác định chặt chẽ về mặt hình thức. Rồi chỗ nào? Đó là luật giáo dục không trái hiến pháp. Luật giáo dục bắt nguồn từ hiến pháp và không trái với hiến pháp, cũng đều quy định về quyền học tập của công dân, cho nên là nó không trái với hiến pháp. Ở dưới không trái, ở trên không trái hiến pháp. Được chưa? Đó là tính xác định chặt chẽ về mặt hình thức. Rồi những câu hỏi trắc nghiệm và những cái tình huống vừa rồi nhằm để củng cố lại nội dung của bài học của tiết 1 ngày hôm nay. Thì hy vọng là sau bài học này các em sẽ nắm vững được kiến thức của bài và rút ra được những cái bài học của mình trong cuộc sống và trong thực tế cuộc sống, và nắm được những cái kiến thức cơ bản pháp luật để tránh được cái tình trạng mà mình vi phạm pháp luật. Bởi vì lứa tuổi thanh thiếu niên của chúng ta nhận thức về pháp luật còn rất là ít và dễ bị vi phạm pháp luật, vậy mình tránh những trường hợp đó. Rồi thì nội dung bài học của thầy này là hết. Thì nếu như bài giảng em thấy video hay và bài giảng hay và ý nghĩa, em để lại một like và một comment cũng như là đăng ký kênh
để ủng hộ thầy. Và hẹn gặp lại các em ở những video tiếp theo. Xin chào các em ở những bài giảng tiếp theo nha. Rồi, chúc các em học tập thật tốt và đạt được nhiều thành tích tốt trong học tập nha. Rồi, xin chào các em.